Mỹ Linh bất ngờ truyền tin, ta tìm thấy hắn rồi, ở trong một sơn phủ phía tây bắc. Nghe được lời Mỹ Linh, tôi lập tức gọi đạo sĩ Lôi Thôi, cùng đi về hướng mà Mỹ Linh đã chỉ. Rất nhanh sau đó, tôi đã nhìn thấy Mỹ Linh và vội hỏi, tiểu yêu nữ ở đâu? Cô ta nấp ở sau ngọn núi kia, nàng nói, ta nhìn thấy hắn trốn ở đó, nhưng vẫn chưa ló mặt ra. Nghe vậy, tôi lấy từ người ra 2 lá ngũ hành lệnh kỳ, đưa cho Mỹ Linh, cô hãy cắm 2 lá lệnh khí này, ở hướng Tây Bắc và Đông Nam, cách ngọn núi khoảng 100 mét, mau đi đi. Sau đó tôi cũng đưa 1 lá lệnh khí khác cho đạo sĩ Lôi Thôi, còn cậu hãy cắm nó ở chính Nam, phần còn lại để tôi lo. Pháp trận này vừa khởi động, bảo đảm tiểu yêu nữ sẽ không thể trốn thoát. Đạo sĩ Lôi Thôi vội cầm lá lệnh khí chạy đi, sau đó tôi cũng lấy thêm 2 lá lệnh khí khác, lặng lẽ đặt vào mắt trận. Vài phút sau, Mỹ Linh và đạo sĩ Lôi Thôi đều quay lại. Được rồi lão La, đã đến lúc chúng ta thu lưới, cẩn thận đấy. Lão Lục, tiểu yêu nữ này rất xảo quyệt, rất có thể chúng ta đang rơi vào bẫy của hắn. Tôi cảm thấy mọi chuyện quá dễ dàng, cô ta rõ ràng chưa rời đi, đúng là phong cách của cô ta. Ô, mới quen được một thời gian ngắn, mà cậu đã hiểu rõ tiểu yêu nữ vậy sao? Cậu không phải đã để ý cô ta đấy chứ? Một câu nói đã khiến đạo sĩ Lôi Thôi nghẹn lời không đáp được. Cách đó khoảng 7-8 mét, quả nhiên có một cái đầu thò lên từ sườn núi. Tôi liếc mắt một cái nhận ra ngay, đó chính là Lý Thần Vĩ. Chưa kịp để tôi và đạo sĩ Lôi Thôi phản ứng, một luồng sát khí đột nhiên đánh tới, tôi vội vàng né tránh. Trong lúc đó, Lý Thần Vĩ nhanh chóng kéo dài khoảng cách, tuy nhiên ngay lập tức, tôi kết ấn bằng cả 2 tay và kích hoạt pháp trận. Ngay lập tức, một bức tường chắn vọt lên từ mặt đất, vừa đúng lúc chặn tiểu yêu nữ lại. Cô ta quay đầu nhìn chúng tôi, trong ánh mắt có chút hoảng hốt. Thấy vậy đạo sĩ Lôi Thôi lập tức lao tới, và tôi cũng không chậm trễ. Tuy nhiên, ngay khi chúng tôi đến gần tiểu yêu nữ, thì một tiếng rầm vang lên dưới chân, chúng tôi bỗng cảm nhận mặt đất rung chuyển, và cơ thể bị kéo tụt xuống, cả hai lập tức rơi xuống dưới. Ôi trời, tôi hét lên, hóa ra tiểu yêu nữ đã bày sẵn bẫy, tưởng rằng đã nhốt được cô ta, ai ngờ chính chúng ta lại trúng kế của Trong khoảnh khắc rơi xuống, tôi nhìn thấy nụ cười đắc ý của tiểu yêu nữ, nhưng đạo sĩ Lôi Thôi nhanh tay niệm chú, một sợi dây leo nhanh chóng mọc lên, bắt được chân tiểu yêu nữ, ngay sau đó, cô ta cũng bị kéo xuống cùng chúng tôi. Dù vậy, tiểu yêu nữ cũng nhanh chóng chặt đứt dây leo, nhưng vẫn cùng rơi xuống với chúng tôi. Khi rơi xuống, một làn tuyết mù bắn tung tóe. Sau khi tuyết tan, tôi lại bất ngờ nhận ra mình không đau đớn mấy. Ngô lão Lục, thằng nhóc này, cậu có thể bước khỏi người tôi được không? Lúc này tôi mới nhận ra, đạo sĩ Lôi Thôi đang nằm dưới mông tôi. Chúng tôi vội vàng đứng dậy, nhưng bất ngờ thay, bóng dáng tiểu yêu nữ đã biến mất. Lão La, chẳng phải tiểu yêu nữ cũng bị kéo xuống rồi sao? Sao lại không thấy hắn? Không thể nào chạy thoát được, con mụ này thật sự gian xảo, trước giờ toàn là ta bẫy người khác, vậy mà con mụ này đã lừa ta mấy lần liên tiếp rồi, nợ này không trả, không phải lão Lục, tôi nhất định phải bắt cô ta đền gấp đôi. Sao? Cậu định bắt cô ta đẻ cho cậu 8 đứa con à? Cho cô ta mệt chết đi, đừng nói nhảm nữa, mau tìm người đi, con mụ đó chạy đi đâu rồi? Chỗ này hình như là một khe nứt. Sau đó chúng tôi tìm một vòng, cuối cùng cũng thấy dấu chân tiểu yêu nữ đi về phía trước, bắt sống cô ta ngay. Tôi và đạo sĩ Lôi Thôi lần mò tiến về phía trước, càng đi thì không gian phía trước càng rộng mở, nhưng sau khi đi được vài trăm mét, đạo sĩ Lôi Thôi bỗng dừng lại. Ngô lão Lục, có gì đó không ổn, dấu chân ở đây sao lại lộn xộn thế này? Nhìn giống như đã có một trận chiến xảy ra. Hơn nữa, dấu chân của tiểu yêu nữ cũng biến mất. Khi chúng tôi còn đang bối rối, thì đột nhiên mặt đất bắt đầu rung chuyển nhẹ, một vật thể trắng khổng lồ lao về phía chúng tôi, đó là một con sư tử dữ tợn. Đạo sĩ Lôi Thôi vội tung ra 2 luồng phép lửa, con sư tử lập tức bốc cháy toàn thân, nhưng nó vẫn lao về phía chúng tôi. Thấy vậy tôi và đạo sĩ Lôi Thôi vội né sang hai bên, chỉ sau một lúc, con quái vật bị thiêu rụi, phát ra một tiếng kêu thảm thiết rồi gục xuống. Chết tiệt, đây là thứ gì vậy? Tôi vừa nói xong thì mặt đất lại rung chuyển mạnh mẽ, trước mặt xuất hiện thêm mấy con quái vật tuyết, những con quái này cực kỳ to lớn, cao đến 3-4 mét. Tôi lập tức kích hoạt phép thuật và ngưng tụ thành một bức tượng băng khổng lồ. Dù bọn quái vật tuyết rất to lớn, nhưng khi so với các binh tướng băng giáp tôi triệu hồi thì chúng trở nên nhỏ bé hơn nhiều. Các binh tướng băng giáp chiến đấu với bọn quái tuyết giống như học sinh trung học bắt nạt bọn trẻ mẫu giáo vậy, chỉ cần một cú đấm, bọn quái vật lập tức bị hất tung ra xa, chẳng mấy chốc, bọn quái vật bị đánh bại và chạy tán loạn. Trong lúc đó, tôi dùng thêm phép thiên cương ấn để nuốt chửng bọn quái tuyết, nhưng dường như bọn chúng không mang theo yêu khí, chỉ là loài động vật sống ở núi tuyết này. Xử lý xong bọn quái vật, tôi và đạo sĩ Lôi Thôi tiếp tục truy đuổi, nhưng bất ngờ nghe thấy tiếng động phía sau. Theo phản xạ, tôi quay đầu lại thì bỗng thấy một bóng người đỏ lướt qua nhanh chóng, đó chắc chắn là Lý Thần Vĩ. Thấy vậy, tôi kéo đạo sĩ Lôi Thôi, vội vàng chạy đuổi theo. Cùng lúc đó, Mỹ Linh vẫn đang tìm kiếm ở phía dưới. Đột nhiên, Mỹ Linh hướng về phía tôi nói lớn, đi thêm khoảng 100 mét nữa, có một cửa hang dẫn vào trong sơn phủ, tiểu yêu nữ đã chui vào trong hang đó. Nghe được tin từ Mỹ Linh, tôi liền gọi đạo sĩ Lôi Thôi đi theo về phía trước. Chẳng mấy chốc, chúng tôi đã tìm đến nơi. Tôi vô cùng ngạc nhiên, không ngờ ở đây lại có một hang tuyết lớn đến vậy. Sau đó hai chúng tôi nhanh chóng bước vào bên trong. Khi đi được một đoạn, có thể cảm nhận rõ ràng rằng nhiệt độ bên trong ấm hơn bên ngoài rất nhiều. Tuy nhiên, khi chúng tôi tiếp tục đi sâu hơn, bát vĩ hồ trong cơ thể tôi bất ngờ nói, tiểu tướng công, trong hang này có yêu khí rất mạnh.
chàng phải cần cẩn thận. Nghe thấy vậy, tôi bất giác rùng mình, trời đất, suýt nữa tôi quên mất. Mục đích thật sự khi đến vùng đất không người này là để bắt yêu quái, nhưng vì do Lý Thần Vĩ gây rối, nên mọi thứ đã trở nên lộn xộn, từ đó khiến chúng tôi gần như quên mất nhiệm vụ chính. Ngay lập tức, tôi dừng bước và lấy la bàn từ trong người ra. Trước đó, la bàn không có phản ứng gì, nhưng lần này, kim chỉ trên la bàn bắt đầu rung lắc liên tục. Ngươi cẩn thận, lão La, trong hang này dường như có yêu quái. Đúng là ta quên mất, chúng ta vốn đến đây để bắt yêu quái mà. Lão La, ngươi nói xem có phải tiểu yêu nữ cũng biết ở đây có yêu quái không, rồi cố tình dẫn chúng ta tới đây để dùng yêu quái đối phó với chúng ta không? Đây có thể là kế mượn dao giết người. Nghe vậy, đạo sĩ Lôi Thôi dùng cái đầu đầy mưu mẹo và cũng gật đầu lia lịa. Lão Lục, ngươi phân tích rất đúng. Tiểu yêu nữ vừa bàn vừa đi, hai chúng tôi tiếp tục tiến về phía trước. Đồng thời, tôi dùng thiên cương ấn liên hệ với Mị Linh, đã phát hiện dấu vết tiểu yêu nữ chưa? Nhưng Mị Linh đáp lại rằng, kể từ khi vào hang, không thấy bóng dáng cô ta đâu, mọi chuyện lúc này thật không bình thường. Đi thêm vài chục mét nữa, chúng tôi có cảm giác như bị ai đó theo dõi từ trong bóng tối. Đột nhiên, đạo sĩ Lôi Thôi dừng lại trước một vách băng, hắn đứng yên, mắt nhìn chằm chằm vào vách băng trước mặt. Lão La, cậu đang nhìn cái gì vậy? Lão Lục, tôi có cảm giác như trong khối băng này có người bị đóng băng, nhìn giống như một con mắt của người. Bạn đã bao giờ thấy mắt mọc trên băng chưa? Ngay khi đạo sĩ Lôi Thôi phát hiện con mắt đó và quan sát kỹ hơn, tôi cũng mở to mắt nhìn. Trên vách băng quả là có một đôi mắt mờ đục, nhìn lờ mờ qua lớp băng. Nhìn thấy đôi mắt đó, tôi cũng giật mình hoảng sợ và bất giác lùi lại một bước. Lão La, chỗ này chắc chắn có nguy hiểm, chúng ta nên rời khỏi đây ngay. Khi vừa quay đầu chạy đi, thì từ lối ra phía trước lập tức bùng lên một luồng hàn khí trắng xóa cuồn cuộn kéo tới, lập tức khiến lối ra nhanh chóng bị đóng băng kín bởi hàn khí. Một lúc sau, sau lưng chúng tôi vang lên những âm thanh rắc rắc, nghe giống như tiếng băng vỡ vụn. Không xong rồi, có phải lại là tiểu yêu nữ giở trò không? Chúng ta lùi lại một chút đi. Nghe vậy, tôi và đạo sĩ Lôi Thôi vội vàng rút lui. Lúc này, lớp băng hoàn toàn tan vỡ, trước mặt chúng tôi bất ngờ xuất hiện vài người, nhưng nói đúng hơn thì đó không phải người, mà những kẻ nhảy ra trông như đã chết từ lâu. Trên ngực mỗi xác có một lỗ hổng, như thể trái tim đã bị đào mất. Ngay lập tức, bọn chúng lao đến tấn công, không kịp suy nghĩ, tôi vung kiếm thánh của mình chém xuống. Thật bất ngờ, bọn xác chết này lại đỡ được và còn phản lại lực, khiến tay tôi bị tê liệt. Tệ thật, thanh kiếm thánh này vốn chém được tà vật mà lại không làm gì được chúng. Sau đó bọn xác chết tiếp tục lao tới, húc tôi bay ra xa rồi lao vào tấn công tiếp. Tôi chỉ còn cách sử dụng phi đinh để chống đỡ. Trong lúc đó, phía đạo sĩ Lôi Thôi cũng bị tấn công bởi vài xác chết, tôi chỉ còn cách dùng phi đinh để chống đỡ. Cùng lúc đó, phía đạo sĩ Lôi Thôi cũng bị vài xác chết tấn công, cậu ta tung ra một loạt hồng liên diệt hỏa và nhanh chóng thiêu rụi mấy xác chết đó. Tôi vẫn không thể hiểu được những xác chết này là gì, có lẽ chúng đã bị đóng băng hàng trăm năm. Hiện tại, tôi không có sự hỗ trợ của tử bạt hay công phu, trong tình thế này, tôi chỉ có thể dựa vào chính mình, không còn cách nào khác. Tôi đành sử dụng cách cũ, rạch lòng bàn tay để lấy máu, máu từ lòng bàn tay của tôi có thể khắc chế tà vật. Một lần nữa, tôi đâm vào một xác chết, cuối cùng tôi đã thành công chém nó thành hai nửa. Tuy nhiên, ngày càng có nhiều xác chết hơn, thoát khỏi lớp băng và bắt đầu tấn công chúng tôi. Lúc này, tôi muốn bày trận cũng không kịp nữa, vì ngũ hành lệnh kỳ vẫn đang để ở trên kia. Lão Lục, bọn xác chết này nhiều quá, ngay cả hồng liền diệt hỏa của tôi cũng không đủ. Thấy tình hình như vậy, tôi lập tức tung ra một ngọn hàn băng chi hỏa. Ngọn lửa này có khả năng thiêu đốt cả linh hồn, nhưng thật bất ngờ, dù trên người bọn xác chết đang bốc cháy bởi ngọn lửa màu xanh, thì chúng vẫn giữ nguyên động tác lao về phía tôi. Lão La, thứ này đông quá, chúng ta không đỡ nổi mất, chắc chắn tiểu yêu nữ đang ở gần đây. Có khi nào mụ ta đứng sau việc băng phong nơi này không? Hẳn là cô ta đang trốn đâu đó quanh đây, tìm ra mụ ta, cho mụ thử mùi vị của đám xác chết này đi. Hiện tại, trong thiên cương ấn của tôi chỉ còn tiểu ma ưng, tôi lập tức thả nó ra để tìm tiểu yêu nữ. Vì lửa không thể tiêu diệt được đám xác chết này, nên đạo sĩ Lôi Thôi liền triệu hồi dây leo và trói chân bọn xác chết lại. Tận dụng cơ hội, tôi lao tới đập mạnh thiên cương ấn lên một xác chết. Lập tức, hơi nước bốc lên nghi ngút, nhanh chóng. Tôi hạ được 4-5 tên xác chết, nhưng vẫn còn vài chục tên nữa. Lúc này, tiểu ma ưng của tôi bất ngờ rơi xuống ngay trước mặt. Tôi vội quay lại thì thấy bóng dáng của Lý Thần Vĩ vụt qua. Lão La, tiểu yêu nữ quả nhiên đang trốn trong hang băng này, mau dẫn đám xác chết này tới chỗ mụ ta, cho mụ ta nếm chút đau khổ đi. Tuyệt vời, tiểu yêu nữ đáng ghét này, không thể để yên được. Nói rồi, hai chúng tôi vội chạy về phía nơi Lý Thần Vĩ đang ẩn nấp. Đồng thời, tôi cũng thu lại tiểu ma ưng vào thiên cương ấn, bọn xác chết cũng lập tức đuổi theo sát chúng tôi. Tiểu yêu nữ không còn cách nào trốn được, đành hiện thân từ sau một tảng đá lớn. Chỉ trong chốc lát, một số xác chết đã lao thẳng về phía Lý Thần Vĩ. Bọn xác chết này đao thương bất nhập, còn lưỡi đao cong của Lý Thần Vĩ chỉ có thể đánh bật chúng ra, nhưng chúng lại nhanh chóng lao tới tiếp. Mỗi người chúng tôi đều phải đối phó với vài tên, vì xác chết rất đông nên đã khiến Lý Thần Vĩ dần trở nên khó chống đỡ. Cô ta không thể tiêu diệt được chúng. Hai người nghe này, chúng ta giờ cùng chung một thuyền, hợp tác một chút có được không? Trước tiên hãy xử lý đám xác chết này đi đã. Ngươi mơ à? Không thương lượng,
bọn tôi không ăn chiêu trò của cô nữa đâu, đợi xử lý xong đám tà sư này, ai mà biết cô sẽ bày trò gì tiếp theo, đừng dở mấy trò lòe bịp với bọn tôi nữa, vì cả bọn đều là kẻ cáo già nên chúng tôi cũng không thiếu mánh khóe. Các người nghĩ gì vậy? Mấy tên tà sư này chưa phải thứ đáng sợ nhất đâu, thứ đáng sợ chính là con đại yêu ở bên trong, vừa rồi tôi cảm nhận được nó, chúng ta phải nhanh chóng giải quyết đám tà sư này, và nhanh rời khỏi đây thôi, nếu không, đợi con đại yêu đó xuất hiện thì không ai trong chúng ta sống sót nổi đâu. Vào lúc này tôi cũng thấy Lý Thần Vĩ ở đó cũng có vẻ sốt ruột, không ngừng dùng loan đao đánh bay mấy tên tà sư. Ngô lão lục, lời cô ta nói có vẻ cũng có lý đó, nếu cứ chần chừ, ai mà biết con đại yêu của bọn chúng mạnh cỡ nào. Các người tin tôi không? Xử lý xong đám tà sư này, tất cả chúng ta đều có cơ hội sống, nếu có thể sống sót rời khỏi đây, ân oán giữa các người và Bại Hỏa giáo có thể xóa bỏ hết. Tôi là thánh nữ của Bại Hỏa giáo, lời nói một lời như đinh đóng cột, 5 đại tôn giả đều là thuộc hạ của tôi, bọn họ không dám không nghe lệnh. Lúc này, giọng của Lý Thần Vĩ càng lúc càng gấp gáp, nhìn như có vẻ cô ta đang hơi hoảng hốt. Cô nói thật hay giả đây? Đừng lại gài bẫy bọn tôi nhé. Thú thật, cô đúng là diễn viên Hollywood quá xuất sắc, chúng tôi bị cô gạt sợ rồi, thật mà. Tôi không lừa các người đâu, hai người đàn ông lớn xác như các anh, quyết định chuyện gì mà chần chừ dề dà thế, chẳng dứt khoát gì cả, còn chẳng bằng tôi là phụ nữ nữa, lại là kế khích tướng đúng không? Kế này chúng tôi chơi đã chán rồi, định lừa ai nữa đây? Lát nữa con đại yêu đến, các anh sẽ khổ sở cho xem, giờ là lúc nào rồi, tôi thề được chưa? Chỉ cần chúng ta sống sót rời khỏi đây, ân oán với Bại Hỏa giáo sẽ xóa bỏ toàn bộ, nếu vi phạm thì trời đánh chết tôi, thế được chưa? Nhưng mà tôi nghe cô thề mà, nghe cứ như đang nguyền rủa tôi vậy. Lý Thần Vĩ, muốn chúng tôi tin cô cũng được, nhưng cô phải uống một viên đan dược mà chúng tôi đưa, chỉ cần hợp tác vui vẻ, sẽ không có chuyện gì cả, nhưng nếu cô giở trò, chúng tôi sẽ lập tức kích hoạt đan dược, khiến cô sống không bằng chết. Hỏi cô có dám uống không? Đồ đạo sĩ hôi hám, nhỡ đâu khi chúng ta cùng tiêu diệt được đám tà sư này, mà ngươi vẫn kích hoạt đan dược, thì chẳng phải tôi sẽ chết rất thảm sao? Đừng nói nhiều nữa, chúng tôi đều là đệ tử Đại Tông Môn, lời nói luôn đáng tin cậy, không như một yêu nữ nhỏ nhoi như cô, luôn nói một đằng là một nẻo, không đồng ý thì thôi, cùng chết chung. Làm bạn trên đường xuống Hoàng Tuyền, lúc này, càng ngày càng nhiều tà sư bò về phía cột A, lưỡi đao trong tay cô ta cũng múa tít không ngừng, đến mức gần như bốc khói. Tôi và gã đạo sĩ Lôi thôi thì chẳng sao, dù sao chúng tôi phối hợp rất ăn ý, nên đám tà sư tạm thời không thể tiếp cận được chúng tôi. Yêu nữ kia hết cách, đành sốt ruột nói, được rồi, ném đan dược qua đây, tôi sẽ uống. Tôi và đạo sĩ Lôi thôi nhìn nhau, sau đó tôi lấy ra một viên cửu chuyển hoàn cốt đan, và ném về phía yêu nữ. Thấy Lý Thần Vĩ đưa tay bắt lấy đan dược, sau đó nuốt ngay một cách dứt khoát. Tôi đã uống rồi, giờ các người đã tin chưa? Còn không mau cùng tôi tiêu diệt đám tà sư này đi, vì chúng tôi đều tận mắt nhìn thấy yêu nữ nuốt viên cửu chuyển hoàn cốt đan, nên có lẽ sẽ không có sai sót gì. Giờ cô ấy đã thể hiện thiện chí, nên hai người đàn ông chúng tôi cũng không tiện nói thêm gì nữa. Yêu nữ, từ giờ chúng ta xem như là nửa bạn bè, cô và lão La phụ trách khống chế đám tà sư, tôi sẽ dùng thiên cương ấn để hút tà khí trên người chúng, rồi sau đó sẽ tiêu diệt từng tên một, sao nào? Được. Mọi việc nghe các anh, nhanh hành động thôi. Ngay sau đó, yêu nữ kia dùng loan đao để đánh gục đám tà sư. Tôi lợi dụng thời cơ, lướt đến và hấp thụ tà khí. Gã đạo sĩ Lôi thôi dùng dây leo trói chặt tà sư, và tôi cũng nhanh chóng lướt tới hấp thụ. Chẳng mấy chốc, số lượng tà sư quanh chúng tôi giảm đáng kể. Một lát sau, trước mặt chỉ còn lại 2-3 tên tà sư. Thấy vậy tôi mới thở phào nhẹ nhõm, và vô thức liếc về phía yêu nữ. Nhưng khi nhìn thì mới phát hiện ra cô ta đã lén lút đi tới gần một lối ra trước đó bị phong băng kín mít. Thấy cô ta chỉ cần vung tay và rắc một ít bột trắng vào lối bị đóng băng, thì lập tức băng đá bốc khói trắng và tan chảy hoàn toàn. Sau đó cô ta không nói lời nào mà chạy vụt ra ngoài. Không ổn rồi, yêu nữ định bỏ trốn. Sau đó tôi lập tức kích hoạt cửu chuyển hoàn cốt đan, một cách không chút do dự. Khi tôi bắt đầu niệm chú, thì chỉ vài giây sau, yêu nữ đã chạy trở lại. Khuôn mặt cô ta lộ rõ đầy vẻ kinh hoàng, nhưng bất ngờ là lại không hề có vẻ đau đớn nào. Cô ta chạy vọt qua trước mặt chúng tôi, hét lớn, hai tên ngốc, chạy mau. Tôi và gã đạo sĩ Lôi thôi, không hiểu chuyện gì xảy ra. Điều làm tôi càng bối rối hơn là, tôi rõ ràng đã kích hoạt cửu chuyển hoàn cốt đan, nhưng yêu nữ chẳng có vẻ gì bị ảnh hưởng. Đột nhiên, gã đạo sĩ Lôi thôi hét lớn, không ổn rồi, Ngô lão lục, rút lui mau. Nói xong, hắn tóm lấy cánh tay tôi, rồi đuổi theo yêu nữ. Tôi vội quay đầu lại nhìn, thì cảnh tượng này đã khiến tôi kinh hoàng. Chỉ thấy từ lối ra mà yêu nữ vừa chạy ra, xuất hiện một bóng người, nhưng chính xác hơn thì đó không phải người, mà là một kẻ có cơ thể giống người, nhưng đầu lại giống một con báo. Chỉ nhìn thoáng qua, tôi đã cảm nhận được một luồng yêu khí đậm đặc từ hắn. Một con báo thành tinh ngàn năm, lại còn biết dùng đao, đây chính là đại yêu mà chúng tôi gặp trong hang tuyết. Lúc này, Lý Thần Vĩ cố gắng chạy trước chúng tôi, nhưng bất ngờ một thanh đại đao bay tới trước mặt, đập trúng lưng cô ta, chặn đường chúng tôi. Ngay sau đó, thanh đao quay về tay của con báo yêu. Hiện giờ chúng tôi 3 người đã bị đại yêu chặn lại trong hang tuyết rộng lớn này, khiến chúng tôi không còn đường thoát nữa.
Tôi hoảng sợ nhìn chằm chằm vào con báo yêu cao hơn 2 mét, vừa giống thú, vừa giống người. Loại yêu quái có thể hóa thành hình người này, ít nhất cũng đã tu luyện 7 đến 800 năm. Đạo hạnh của nó gần đạt đến cảnh giới địa tiên của loài người. Nếu tu luyện đủ ngàn năm và vượt qua thiên kiếp, nó sẽ hoàn toàn hóa thành hình người. Đại yêu này chắc chắn đã kết thành yêu nguyên. Khi nó nhìn thấy chúng tôi ở đây, liền trở nên phấn khích. 3 con người thơm phức, lại còn là tu hành giả. Ăn được tim các ngươi, thì đạo hạnh của ta sẽ tăng lên rất nhiều. Đại tiên ơi, xin đừng ăn chúng tôi, 2 gã thô kệch như chúng tôi, mấy năm không tắm rồi, còn cô gái bên cạnh da mịn thịt mềm, ăn tim cô ta chắc ngon hơn, ta ăn các ngươi thì phải ăn hết. Đã là thịt dâng đến miệng, không để sót miếng nào đâu, trời ạ, con này chắc từng xem tiểu phẩm của Tống Tiểu Bảo rồi, hiện tại, chúng tôi chỉ có 3 người, rất khó đối phó với đại yêu này, trong lúc tôi còn bần thần, thì đại yêu đã mang theo một luồng yêu phong, lao thẳng về phía chúng tôi. Gã đạo sĩ lôi thôi lập tức tung ra, một ngọn lửa đỏ rực, và quét về phía nó, nhưng chỉ trong nháy mắt, cơ thể nó chớp nhoáng, đã xuất hiện ngay phía sau lưng gã đạo sĩ. Nó giơ một tay và tát mạnh vào người gã đạo sĩ lôi thôi, lúc này tôi cũng vội vàng ném ra đinh gỗ đào, nhưng gã đạo sĩ vẫn bị đánh bay, đinh gỗ đào của tôi tuy trúng đại yêu, nhưng lại không gây ra chút tổn thương nào, ngay lập tức, ánh mắt của nó chuyển sang tôi, và nó lao đến với móng vuốt sắc nhọn, đúng lúc quan trọng, cô gái yêu nhỏ bất ngờ vung mạnh, cây roi trong tay, trực tiếp quấn chặt lấy một chân của đại yêu kia, kéo mạnh một cái, khiến đại yêu mất thăng bằng. Hắn quay phát đầu về phía Lý Thần Vĩ, nhân cơ hội này, tôi lao thẳng đến đâm vào tim đại yêu đưa tay ra, bỗng nắm chặt lấy thanh thánh tả kiếm của tôi, dùng sức mạnh dữ dội, hất tôi cả người lẫn kiếm văng ra xa, rồi lập tức thả thanh kiếm rơi xuống đất, tôi bật dậy và phun ra ngụm máu, lúc này tôi cũng không khỏi kinh ngạc, quả là đại yêu, thật mạnh mẽ quá, chỉ qua một chiêu đã thấy sức mạnh chênh lệch khủng khiếp, lúc này, đạo sĩ lôi thôi bên kia gượng dậy từ mặt đất, máu từ lưng chảy ròng ròng, có vẻ phải tung ra chiêu cuối mới được, nếu không thì không thể nào tiếp cận đại yêu. Thấy đạo sĩ lôi thôi bắt đầu lẩm nhẩm niệm chú, cây gỗ lôi kích trong tay tỏa sáng, tia sét lóe lên xung quanh. Lúc này, đại yêu đang truy đuổi Lý Thần Vĩ, cô gái yêu nhỏ đầy mưu mẹo, cũng không dám đối đầu trực diện với đại yêu, nên không ngừng né tránh, nhưng tốc độ của đại yêu còn nhanh hơn cả Lý Thần Vĩ. Ngay khi hắn sắp đuổi kịp, thì một tia sét đã giáng xuống người đại yêu, ngay lập tức. Thân thể đại yêu run lên và móng vuốt cũng khựng lại, lôi pháp thường trấn áp yêu tà, giờ lôi pháp của đạo sĩ lôi thôi này đã mạnh hơn nhiều, nhưng cú đánh này cũng đã thành công chọc giận đại yêu, hắn quay đầu và lao thẳng đến chỗ đạo sĩ lôi thôi, đạo sĩ nhanh chóng kích hoạt sức mạnh của viên đá xanh, mấy dây leo nhanh chóng quấn chặt chân đại yêu, nhưng bất ngờ là chiêu này lại chẳng có tác dụng gì, đại yêu chỉ cần dùng sức đã nhổ bật cả gốc rễ, thấy đại yêu nhanh chóng áp sát đạo sĩ lôi thôi, cậu ta liền vội lấy ra một lá cờ nhỏ màu đen, ngay lập tức. Khói đen cuộn trào từ mặt đất, lúc này tôi mới nhớ ra cậu ta còn có hắc lệnh kỳ, ngay lập tức đã khiến đại yêu mất phương hướng. Hắc lệnh kỳ có thể khiến đối thủ như bị nhốt trong một không gian tối đen, nhưng tôi vẫn có thể nhìn thấy đạo sĩ lôi thôi, nên liền vội chạy đến đứng cạnh cậu ta. Lão La, vết thương của anh sao rồi, vẫn chịu nổi chứ? Ổn, chỉ là vết thương ngoài da thôi, con yêu quái này thật là mạnh quá, 3 người chúng ta xem ra khó mà đối phó được, phải tìm cách rời khỏi đây ngay. Hoặc gọi đội của Kha Tang đến trợ giúp. Lúc nãy tôi đã liên lạc với đội của Kha Tang, nhưng không nhận được hồi đáp gì cả, chắc họ cũng đang gặp khó khăn rồi. Tạm thời, chúng ta chỉ có thể tự tìm cách, hay nhân lúc Hắc Tước Kỳ đang khống chế con yêu quái này, chúng ta lẻn đi thì sao? Còn nước còn tát mà. Dù tôi rất muốn lấy yêu nguyên của con yêu quái này, nhưng cũng không thể vội vàng lúc này, giờ tính mạng là quan trọng nhất. Trong lúc chúng tôi đang bàn chuyện, đột nhiên con yêu nữ nhỏ đến bên cạnh, 2 người đang bàn gì vậy? Có phải định bỏ tôi lại rồi chạy trốn không? Chê cười. Cô còn dám nói chúng tôi, lúc nãy chẳng phải chính cô muốn tự chạy trốn sao, rồi lại gặp con yêu quái, sợ quá chạy về, đừng lấy bụng tiểu nhân đo lòng quân tử. Lúc nãy tôi đã mở đường thoát cho các người trước, để chúng ta cùng nhau chạy trốn mà, tiếp tục nói dối đi, tôi không tin đâu, viên đan dược mà chúng tôi đưa cho cô lúc nãy, có phải cô đã lén đổi không? Chuyện này không thể trách tôi được, tôi cũng phải chừa cho mình một con đường lui chứ, nhỡ đâu các người thất hứa, chẳng phải tôi sẽ bị 2 người đàn ông to lớn bắt nạt sao? Thôi được rồi, chúng tôi tạm thời không tính toán chuyện này với cô nữa. Nhân lúc yêu vật đang bị khống chế, chúng ta hãy đi qua lối thoát khác trước, sau đó gọi thêm người quay lại xử lý nó. Nói xong, lão đạo sĩ cùng tôi chạy về phía lối ra mà Lý Thần Vĩ đã mở trước đó. Tiểu yêu nữ nhỏ cũng theo sát phía sau, nhưng ngay khi chúng tôi vừa chui ra ngoài, thì nhìn thấy không gian bên ngoài lại xuất hiện thêm hơn 10 xác tà sư. Xem ra con yêu quái này đã có chuẩn bị từ trước. Lập tức lão đạo sĩ nhanh chóng dùng dây leo và trói chặt bọn chúng. Sau đó tôi lập tức tiến đến hấp thụ hơi ẩm của chúng, phải mất một lúc thì ấn thiên cương mới có thể hút hết hơi ẩm, nhưng chưa kịp tiêu diệt hết đám huyết thi, thì phía sau chúng tôi lại xảy ra biến cố, luồng khói đen của lão đạo sĩ bất ngờ tan biến, thay vào đó là một luồng yêu khí dày đặc bao trùm. Đúng lúc này, con đại yêu nhìn chằm chằm vào chúng tôi, nó nói, các người đã đến đây rồi, thì ta không thể để các người đi dễ dàng như vậy được, giờ thì đừng mong ai có thể rời đi. Lão La, sao hắc lệnh kỳ của cậu không hiệu nghiệm vậy? Tôi cũng không biết nữa, mọi người lo xử lý đám huyết thi kia, tôi sẽ dụ con đại yêu đi, lúc này rồi, chúng ta phải đồng lòng mới mong sống sót. Nói xong,
Yêu nữ ném hai thanh loan đao trong tay về phía con đại yêu, nhưng con đại yêu lại ném ngược thanh đao của nó về phía chúng tôi. Tôi vội kéo lão đạo sĩ tránh sang một bên, nhưng ngay giây tiếp theo, thanh đao của con đại yêu đã chém bay hai xác tà thi còn lại. Thanh đao này lợi hại thật, chưa hết, thanh đao còn phá nát lối thoát, giờ thì chúng tôi thật sự không còn đường ra. Yêu nữ, loan đao của cô cũng chẳng làm gì được con đại yêu, chúng ta hết đường rồi, giờ chúng ta chỉ còn cách liều chết mà thôi. Lão đạo sĩ lập tức tung ra Đông Hoàng Trung, nện thẳng vào người con đại yêu. Cú đánh này đã thành công, khiến con đại yêu bị văng xa 7-8 mét, chưa kịp để nó đứng dậy, lão đạo sĩ tiếp tục dùng Đông Hoàng Trung tấn công, giờ chỉ có Đông Hoàng Trung mới có thể đả thương con đại yêu, còn kiếm và đao của chúng tôi đều vô dụng. Sau đó con đại yêu lại bị đánh bay thêm một lần nữa, nhưng lần này, nó lập tức bật dậy. Đột nhiên, nó há miệng phun ra một viên ngọc sáng đủ màu, viên ngọc nhanh chóng lơ lửng trên đầu con đại yêu, bao phủ nó bằng một luồng yêu khí cuồn cuộn. Tuy Đông Hoàng Trung vẫn tiếp tục lao tới, nhưng lần này, con đại yêu đã vung đao chém vào Đông Hoàng Trung. Kết quả, Đông Hoàng Trung không còn đẩy lui được nó nữa, mà bị đẩy lùi lại 2 bước, đến thần khí của Hoa Hạ mà cũng bị một đao của đại yêu này đánh bay ra 2 đến 3 bước. Cảnh tượng này khiến tất cả chúng tôi sững sờ, chết tiệt, con đại yêu đã thả yêu nguyên ra rồi. Ngô lão lục, yêu nữ, hai người cố giữ chân nó một lát, tôi sẽ dùng Mao Sơn Thần Đả Thuật để mời tổ sư ra đến để xử lý nó, nếu không tất cả chúng ta sẽ chết hết mất. Lúc trước, khi con đại yêu chưa thả yêu nguyên thì chúng ta còn chẳng đánh nổi nó, giờ nó còn được tăng sức mạnh nên chúng ta càng không thể chống đỡ, chỉ còn cách để lão đạo sĩ mời tổ sư ra thôi. Yêu nữ cũng không dám chậm trễ, liên tục ném hai thanh loan đao, hóa thành vô số lưỡi đao tấn công dồn dập vào con đại yêu. Có lẽ đây chính là tuyệt chiêu của cô ấy. Lão đạo sĩ cũng nhanh chóng thực hiện nghi thức mời tổ sư ra, còn tôi thì dùng hết những thanh phi đao còn lại, nhưng vẫn không có tác dụng gì. Lúc này, lão đạo sĩ vẫn chưa triệu hồi được tổ sư ra, nên tôi buộc phải kích hoạt Huyền Chân Ngộ Nguyên Công, cùng đó là kết hợp với sức mạnh yêu khí của Bát Vĩ Hồ trong cơ thể, liên tục tấn công bằng Hàn Băng Chi Hỏa. Dù có thể đóng băng con đại yêu, nhưng ngay lập tức nó đã phá tan băng. Yêu nữ cố dùng roi quấn lấy tay của nó, nhưng bị con đại yêu ném mạnh vào băng tường, cô ấy ngã xuống đất, miệng phun ra một ngụm máu tươi. Lúc này, lão đạo sĩ vẫn chưa triệu hồi được tổ sư ra, sao lại như thế được? Trước đây cậu ấy chỉ mất chưa đầy 2 phút là đã triệu hồi xong rồi, có gì đó không ổn, tôi sắp không chịu nổi nữa rồi. Lão La, cứu tôi với, tình hình lúc này cực kỳ nguy hiểm. Mạng sống của cả ba chúng tôi treo lơ lửng, yêu nữ thì đã bị con đại yêu làm trọng thương, còn lão đạo sĩ vẫn chưa triệu hồi được tổ sư ra. Để tranh thủ thêm thời gian, tôi liền triệu hồi binh giáp băng tướng, đây là chiêu thức mạnh nhất của tôi. Trước một chiến binh khổng lồ như vậy, con đại yêu không chút nao núng, vung đao lao tới, một đao chém vào cánh tay của chiến binh băng, nhưng đồng thời con đại yêu cũng bị tay còn lại của chiến binh bắt lấy và ném văng ra xa. Tuy nhiên nó cũng nhanh chóng đứng dậy, con đại yêu tiếp tục lao thẳng về phía chiến binh băng. Lúc này, tôi quay đầu nhìn lão đạo sĩ, phát hiện lão La toàn thân run rẩy, nhưng tổ sư gia vẫn chưa giáng lâm lên người lão La. Tôi liếc nhìn kỹ hơn và nhận ra điều bất thường, lúc này mới chợt nhớ ra, cả hai lối ra đều bị đá và băng chặn kín, có lẽ đây chính là nguyên nhân khiến thần lực của tổ sư gia không thể vào được. Tôi vội vàng giơ tay và tung đòn cuối cùng với đòn tụ lý phù đao về phía lối ra, sau đó một tiếng nổ lớn vang lên, khiến lối ra mở được một lỗ nhỏ, nhưng lỗ hổng vẫn quá nhỏ, chưa thông ra ngoài. Tổ sư gia vẫn không thể giáng thần. Đúng lúc đó, một tiếng băng vỡ vang lên, tôi quay lại nhìn thì thấy chiến binh băng đã bị con đại yêu phá hủy. Giờ đây tổ sư gia chỉ còn chút nữa là vào được, nhưng tôi không còn phi đao nào nữa. Sau đó tôi vội dùng thánh tả kiếm để mở rộng lối ra. Ngay lúc đó, con đại yêu lao thẳng về phía lão đạo sĩ. May mắn thay, yêu nữ lại một lần nữa chắn trước mặt lão La, nhưng con đại yêu chỉ với một đao đã hất văng cô ấy bị ném mạnh vào vách đá, sau đó rơi xuống và lại phun ra một ngụm máu. May mắn thay, cuối cùng tôi cũng phá vỡ được lối ra, một luồng ánh sáng vàng rực chiếu vào trong, ngay lập tức, lão đạo sĩ được bao phủ trong kim quang. Cùng lúc đó, con đại yêu đã đến bên yêu nữ, chuẩn bị giáng xuống một đao kết liễu. Bất ngờ, một tia sét xanh từ trên cao giáng thẳng xuống người nó, con đại yêu bị đánh văng ra một đoạn. Lúc này, lão đạo sĩ toàn thân rực rỡ kim quang, bước tới gần con đại yêu, ông nhìn quanh những xác tà thi nằm trên đất và lạnh lùng nói, tất cả những người này đều là do ngươi giết sao? Con đại yêu dường như nhận ra sự khác thường của lão đạo sĩ, nên liền cười khẩy nói, ta giết thì đã sao? Ta còn có thể giết cả ngươi. Nếu ngươi biết tu hành một cách chính đạo, thì bần đạo còn có thể nhắm mắt bỏ qua, nhưng ngươi đã sát hại bao nhiêu sinh mạng như vậy, thì bần đạo không thể không thay trời hành đạo, bớt nói nhảm đi, ta sẽ giết ngươi. Ngay lập tức, thân hình con đại yêu lắc mạnh, vung một nhát đao chém tới lão đạo sĩ, nhưng lúc này, lão đạo sĩ đã được tổ sư gia nhập thân nên rất điềm tĩnh, nhanh chóng tránh được đòn. Tiếp đó, ông dẫn một luồng sấm sét giáng thẳng vào người con đại yêu bị đánh bay lần nữa. Thấy cảnh này, tôi mới thở phào nhẹ nhõm, rồi bước tới bên yêu nữ. Cô ấy đã nỗ lực rất nhiều để giúp lão đạo sĩ có thêm thời gian, giờ không thể bỏ mặc cô ấy được, nếu không sẽ khiến tôi trở thành kẻ nhỏ nhen. Yêu nữ rất yếu ớt, ánh mắt đầy cảnh giác khi thấy tôi đến gần. Cô chịu nổi không? Còn được, nhưng khóe miệng của cô vẫn không ngừng rỉ máu. Tôi liền lấy một viên đan dược ra và nói,
đây là đan dược của hiệu thuốc nhà họ Tiết, cô uống đi. Yêu nữ liếc tôi một cái nhưng không nhận lấy, rõ ràng cô ấy vẫn còn đề phòng tôi. Đến lúc này rồi, chúng ta đã cùng nhau vượt qua hiểm nguy, yên tâm đi, tôi không bỏ thuốc độc đâu, nếu muốn giết cô, tôi đâu cần tốn công thế này, chỉ cần ra tay là xong. Yêu nữ hiện quá yếu, cuối cùng cũng nhận lấy đan dược và nuốt vào. Sau đó, tôi quay lại quan sát trận đấu, toàn bộ sức mạnh của con đại yêu nằm ở yêu nguyên, tôi phải tìm cơ hội để cướp lấy yêu nguyên này. Lão đạo sĩ, với tổ sư gia nhập thân, đang chiến đấu ác liệt, chúng tôi biết, tổ sư gia không thể ở lại quá lâu. Tuy nhiên, tôi cũng không rảnh rỗi, tôi nhanh chóng bố trí một pháp trận ở bên cạnh, dù không có ngũ hành lệnh kỳ, nhưng tôi vẫn có thể tạo ra một pháp trận cơ bản, nếu tổ sư gia không thể tiêu diệt con đại yêu, pháp trận này sẽ giữ chân nó để chúng tôi chạy trốn. Chẳng bao lâu, pháp trận đơn giản đã hoàn thành, lúc này, lão đạo sĩ dẫn con đại yêu vào trung tâm pháp trận, tổ sư gia ngay lập tức kích hoạt Đông Hoàng Trung, đập thẳng vào người con đại yêu. Cú đánh này mạnh mẽ hơn nhiều so với lúc lão đạo sĩ tự kích hoạt Đông Hoàng Trung. Con đại yêu cùng với yêu nguyên trên đầu nó bị đánh bay ra xa, ngay lập tức con đại yêu ngã xuống đất và phun ra một ngụm máu. Thấy vậy, tôi lao tới để cướp yêu nguyên, nhưng khi tôi chưa kịp chạm tới linh đài, một luồng ánh sáng trắng từ đó bắn ra, bao lấy yêu nguyên rồi lao về phía tôi. Hóa ra tôi không cần phải ra tay, vì nó tự động tiến tới. Con đại yêu lập tức tái mặt, hét lên, trả yêu nguyên lại cho ta, rồi lao lên để giành lại yêu nguyên. Khi luồng sáng trắng của bát vĩ hồ vượt qua ranh giới pháp trận, tôi nhanh chóng kích hoạt kết giới, lập tức dựng lên một màn chắn ngăn con đại yêu. Trong nháy mắt, bát vĩ hồ đã tiến vào thần hải trong ý thức của tôi. Không lâu sau, tôi nghe thấy giọng nói đầy phấn khích của bát vĩ hồ, tiểu tướng công, cảm ơn ngài đã giúp ta đoạt được yêu nguyên này, có được thứ này, ta sẽ ổn định được thần hồn, tăng mạnh đạo hạnh của mình, chúng ta là phu thê, có gì mà phải cảm ơn, nàng có lợi cũng là ta có lợi. Nhanh chóng khôi phục thần hồn, sau này sinh cho ta vài đứa bảo bối là được. Tiểu tướng công, lần này ta có được món bảo vật nghịch thiên, nhưng có lẽ ta cần một thời gian để hấp thụ năng lượng từ yêu nguyên, nhiều thì nửa năm, ít thì 3 tháng, ta sẽ gặp lại chàng. Nhớ đợi ta nhé. Khi tôi đang trò chuyện tình cảm với bát vĩ hồ, con đại yêu gào khóc thảm thiết, chỉ thiếu nước lăn ra đất mà lăn lộn, tiếc là nó bị kẹt trong pháp trận của tôi, mất đi sức mạnh từ yêu nguyên, không thể phá vỡ màn chắn. Tổ sư gia trong cơ thể lão đạo sĩ nói, thân thể đồ tôn của ta không chịu nổi lâu nữa, ta sẽ đánh một chiêu cuối rồi rời đi, ngươi hãy chăm sóc bọn họ. Khi tổ sư gia thúc đẩy Đông Hoàng Trung, chiếc chuông quay tít rồi bay lên, càng lúc càng lớn, che phủ toàn bộ đầu của con đại yêu. Thấy tình hình như vậy, tôi lập tức thu lại pháp trận, con đại yêu nhận ra không còn bị pháp trận kìm hãm, lập tức lao về phía tôi định giết, nhưng nó vẫn chậm một bước, chỉ trong chốc lát, Đông Hoàng Trung đã rơi xuống, vừa khéo bao trùm con đại yêu. Ngay sau đó, tổ sư gia nhảy lên trên Đông Hoàng Trung, cất giọng hùng hồn. Đông Hoàng quay về, diệt trừ yêu ma, khai thiên lập địa. Vừa dứt lời, thì tổ sư gia giáng một chưởng xuống, chiêu này khiến cả hang động băng rung chuyển dữ dội, kèm theo tiếng gào thét thảm thiết của con đại yêu từ bên trong, rồi im bặt. Sau đó, tổ sư gia nhẹ nhàng bước xuống từ Đông Hoàng Trung, yêu vật này chưa hoàn toàn tan biến, nên vẫn còn chút sức mạnh, phần còn lại giao cho các ngươi xử lý, bần đạo phải rời đi rồi. Nói xong, lão đạo sĩ dùng mình, một luồng kim quang bay ra khỏi đỉnh đầu cậu ta, ngay lập tức, lão la ngã vật xuống đất kiệt sức. Lão Lục, lần này coi như toại nguyện của ngươi rồi, giúp vợ ngươi đoạt được yêu nguyên của con đại yêu. Lão đạo sĩ sau đó cố gắng ngồi dậy và triệu hồi lại Đông Hoàng Trung. Lúc này, tôi thấy con đại yêu nằm sấp trên đất, miệng trào máu, cơ thể run rẩy. Tôi nhanh chóng kích hoạt huyết cầu, hút đi chút sức mạnh còn lại của nó, nhưng huyết cầu chỉ hấp thụ được một phần nhỏ năng lượng, bởi phần tinh hoa chủ yếu đã được hòa vào yêu nguyên. Sau khi xử lý con đại yêu, lão đạo sĩ và yêu nữ đều kiệt sức. Tôi vội kéo lão Lục chuẩn bị rời đi, nhưng lão đạo sĩ bỗng nói, lúc trước, khi ta dùng Mao Sơn Thần đả thuật, nhờ yêu nữ cố hết sức cản con đại yêu, ta mới kịp mời tổ sư ra giáng thần, bỏ qua mọi hiềm khích trước đây. Giờ cô ấy đã cứu mạng cả hai chúng ta, mang cô ấy theo cùng đi. Lời của lão la nói rất đúng. Sau đó tôi liền gọi Mị Linh ra, nhờ cô ấy đỡ yêu nữ và cùng đi ra lối thoát. Dù lối ra bị tuyết chặn lại, nhưng rất nhanh chúng tôi đã mở ra được một đường ra. Lão đạo sĩ dùng dây leo để dọn dẹp tuyết và đá chắn lối. Cậu ta không ngừng vung dây leo để làm sạch đường ra. Chỉ trong chốc lát, lối ra đã được thông thoáng. Sau đó, chúng tôi chậm rãi bước ra. Trên đường đi, yêu nữ đột nhiên hỏi tôi, này, họ Ngô, vật mà ngươi dùng để hút sức mạnh của con đại yêu, có phải là huyết cầu trong truyền thuyết không? Đúng vậy, ánh mắt cô cũng khá đấy. Tôi cứ nghĩ các ngươi đều là đệ tử chính phái đàng hoàng, không ngờ cũng luyện loại tà thuật này. Yêu nữ, cô nói chuyện kiểu gì vậy? Anh em tôi dù dùng huyết cầu, nhưng không bao giờ tùy tiện giết người. Đâu giống các người tàn sát vô tội. Đội tuần tra đã đắc tội gì với các ngươi? Các ngươi giết sạch không chừa một ai. Đội tuần tra không phải do chúng tôi giết, đó là một nhóm săn trộm đã giết họ. Chúng tôi không muốn thi thể đội tuần tra bị thú rừng ăn thịt, nên mới mang họ về căn nhà đó. Những kẻ săn trộm đó, chúng tôi cũng đã xử lý rồi. Các ngươi tốt bụng vậy sao? Chuyện này có gì phải lừa các ngươi, cũng không phải chuyện gì to tát. Giáo phái Bái Hỏa của chúng tôi cũng không phải phường vô lại làm chuyện ác không chừa. Yêu nữ,
chúng ta có thể coi như không đánh không quen, trước đây thù địch với bái hỏa giáo của các ngươi cũng chỉ là hiểu lầm, đều vì tranh giành quả ma nham, hơn nữa, chính 5 vị tôn giả của các ngươi ra tay trước, ra ngoài rồi, bỏ qua mọi hiềm khích, được chứ, lần này ta vốn định đến để giết các ngươi, 3 trong số 5 vị tôn giả đó là những người đã trông nom ta từ nhỏ, nhưng các ngươi cũng đã cứu mạng ta, thôi thì bỏ qua chuyện này vậy. Khi chúng tôi vừa đi vừa nói chuyện và nhanh chóng tiến lên đỉnh núi tuyết thì đột nhiên, một luồng sát khí xuất hiện, bất ngờ đánh úp từ sau lưng chúng tôi. Ngay sau khi tiêu diệt con yêu, chúng tôi đưa yêu nữ ra khỏi hang tuyết, nhưng chỉ vừa bước ra không lâu, một luồng sát khí vàng rực ập tới, tôi vội kéo lão đạo sĩ và sử dụng thuật thần tiêu cửu lý để né tránh. Ngay lúc đó, sát khí vàng vẫn tiếp tục tấn công tôi. Lúc này, Mỹ Linh đang đỡ yêu nữ bị thương nặng, liền lập tức khống chế cô ấy và nói, tất cả dừng tay lại đi, nếu không, ta sẽ giết cô ta ngay lập tức. Trong lúc Mỹ Linh nói, thì người của bái hỏa giáo cũng đã nhanh chóng lao xuống từ trên cao và bao vây chặt chúng tôi. Tôi thấy một trong các sứ giả của bái hỏa giáo là Thủy Tôn đang bị thương khá nặng. Có vẻ như đồng đội của chúng tôi đã chiếm ưu thế ở phía trên, không rõ đó có phải là do Kasan gây ra không. Thả tiểu chủ nhân của ta ra, nếu không các ngươi sẽ không ai sống sót. Lúc này, yêu nữ mới kịp phản ứng, vội lớn tiếng nói, Băng Tôn thúc thúc, đừng làm khó bọn họ. Trong hang băng, ta đã gặp một đại yêu, chính họ đã cứu mạng ta. Tiểu chủ, có phải chính họ đã làm người bị thương? Không phải, là đại yêu đã làm ta bị thương. Ta đã hứa với họ rằng, chỉ cần ta sống sót trở về, thì ân oán trước kia sẽ được xóa bỏ. Hãy thả họ đi đi, thả tiểu chủ nhân của chúng ta ra, ta sẽ để các ngươi rời đi. Nghe bọn họ nói vậy, nên Mỹ Linh cũng liền thả Lý Thần Vĩ ra, sau đó nhanh chóng quay về đứng cạnh tôi. Tuy nhiên, những người của bái hỏa giáo cũng lập tức bao vây chúng tôi, bọn họ quả nhiên vẫn không có ý định rút lui. Sau đó Kim Tôn sứ giả nhanh chóng tiến tới bên cạnh Lý Thần Vĩ, nói với giọng lạnh lùng, tiểu chủ, chính bọn chúng đã giết 3 huynh đệ của ta, hiện giờ chỉ còn lại 2 tên này, chi bằng giết luôn để báo thù cho họ. Tôi và lão đạo sĩ cũng đều toát mồ hôi lạnh, nếu lúc này Lý Thần Vĩ đổi ý, để Kim Tôn sứ giả ra tay với chúng tôi, thì chúng tôi tuyệt đối không phải đối thủ của họ. Nhưng Lý Thần Vĩ nhìn tôi và lão đạo sĩ hồi lâu, rồi cuối cùng nói, Kim Tôn thúc thúc, bây giờ chúng ta hãy thả họ đi đi, là người trong giang hồ, ta không thể lấy oán báo ơn được. Tiểu chủ, chẳng lẽ chúng ta cứ để yên cho bọn chúng như vậy sao? 3 huynh đệ của ta bị bọn chúng giết uổng mạng như thế ư? Kim Tôn thúc thúc, chẳng lẽ vì mẹ ta không ở đây, nên lời ta không còn trọng lượng nữa sao? Vừa nghe vậy, Kim Tôn sứ giả vội nói, thuộc hạ không dám. Khi Kim Tôn sứ giả nói ra câu này, tiếp những người của bái hỏa giáo đang bao vây chúng tôi mới lần lượt rút lui, nhưng khi chúng tôi vừa đi được vài bước, yêu nữ đột nhiên lên tiếng từ phía sau, 2 vị, giang hồ không rộng, hẹn gặp lại nếu có duyên. Cô Lý, chúng ta hẹn ngày tái ngộ. Dứt lời, Lý Thần Vĩ dẫn nhóm người của bái hỏa giáo xuống núi. Lúc này, lão đạo sĩ vẫn đứng đó, nhìn bóng lưng của Lý Thần Vĩ, không biết nghĩ gì. Lão la, đừng nói là người thích yêu nữ đó nhé, đừng nói bậy. Sao ta có thể thích cô ta được? Nhưng mà nói thật, cô yêu nữ đó đúng là một người đặc biệt, thật ra cô ta cũng không tệ. Ấy ấy, giọng điệu ngươi thay đổi rồi, nếu thích thì đuổi theo đi, xin cách liên lạc, bỏ lỡ lần này là hết đấy. Nói linh tinh, cô ta là yêu nữ của bái hỏa giáo, ta là người của Mao Sơn Tông, nếu dính dáng tới cô ta, Mao Sơn Tông sẽ khai trừ ta mất. Yêu nữ đó không đơn giản đâu, không giống như vẻ ngoài mà chúng ta thấy. Lý do cô ta không để Kim Tôn sứ giả ra tay, một phần là vì thấy bát vĩ hồ trong ta đã nuốt yêu nguyên của con đại yêu, nếu không, chưa chắc cô ta đã tha cho chúng ta. Lão Lục, ngươi đừng nghĩ mọi thứ phức tạp thế, trong hang băng, chúng ta đã cùng nhau trải qua sinh tử, chúng ta vừa cứu mạng cô ta, sao cô ta có thể hại chúng ta được? Lão La, ngươi đang bênh vực yêu nữ đó đấy à? Chắc chắn là ngươi đã động lòng rồi, còn dám nói không thích cô ta, cút ngay. Bất ngờ, một giọng nói quen thuộc vang lên, Kasan, bọn họ chắc chắn đã đi qua đây sao? Trên đường đi không thấy ai cả, tôi quay đầu lại, thấy đại ca Cốc cùng nhóm của anh ấy. Đại ca, Tiểu Béo, chúng tôi ở đây. Nghe thấy tiếng chúng tôi, họ nhanh chóng chạy tới. Tiểu Kiệt, ngươi vẫn còn sống sao? Chúng ta tìm quanh mãi không thấy ngươi, còn tưởng ngươi đã bị yêu nữ kia giết rồi. Đừng nhắc nữa, chúng tôi bị yêu nữ đó chơi khăm và rơi xuống khe núi. Sau đó lại còn gặp phải một đại yêu, sau khi chạy tán loạn và đánh nhau thì mới may mắn sống sót trở về đây đấy, nhưng con đại yêu mà chúng ta cần tìm đã bị chúng tôi tiêu diệt rồi. Yêu nguyên cũng bị vợ của lão Lục nuốt mất. Nghe vậy, họ mới thở phào nhẹ nhõm, may mắn là những người còn lại không ai bị thương nghiêm trọng, hơn nữa họ còn tiện đường lấy lại ngũ hành lệnh kỳ giúp tôi. Giờ đây, mọi việc quan trọng đều đã hoàn thành, chúng tôi còn giải quyết ổn thỏa ân oán với bái hỏa giáo, giảm bớt một kẻ địch mạnh, mọi chuyện đã xong xuôi, chúng tôi quyết định quay lại nhà Mã Tam Đao ở cách Nhĩ Mộc, uống một bữa rượu mừng trước đã. Tuy nhiên, còn một chuyện khiến chúng tôi khá bực mình, đó là chiếc xe của chúng tôi đã bị yêu nữ đốt sạch, điều này đồng nghĩa với việc chúng tôi sẽ phải đi bộ về, lên đây mất hơn 7-8 ngày, về lại ít nhất cũng phải nửa tháng, may mà vật tư chuẩn bị còn đủ, nếu không thì phiền phức to. Trên đường đi, chúng tôi ghé lại trạm trung chuyển của đội tuần tra, lần này kiểm tra thi thể, chúng tôi phát hiện những người này thực sự bị súng săn bắn chết. Người của bái hỏa giáo không biết dùng súng, chứng tỏ yêu nữ nói thật, đội tuần tra không phải do họ giết. Sau đó, chúng tôi tiếp tục hành trình, đi từng đoạn rồi nghỉ,
nhưng khi đi được 4-5 ngày, chuẩn bị dựng lều, Kasan nhanh chóng đi ra ngoài để thăm dò tình hình xung quanh, nhưng chỉ một lát sau, Kasan quay lại nói, các vị, cách chỗ chúng ta, khoảng 3 km về phía tây bắc, tôi nhìn thấy tiểu yêu nữ và đám người bái hỏa giáo. Cậu gặp tiểu yêu nữ bọn họ à? Họ đang làm gì vậy? Họ dường như gặp kẻ thù, một nhóm người mặc đạo bào trắng, đã chặn đường bọn họ lại, có vẻ như sắp đánh nhau rồi. Nghe thấy vậy, Lạp Tháp liền trầm ngâm, rồi quay sang nói, Lão Lục, cậu không định đi xem thử chứ, hả? Nhưng lúc này, anh ta liếc nhìn tôi mà không nói gì. Tôi nghĩ chúng ta không nên xen vào chuyện này, bái hỏa giáo không có tiếng tốt, chúng ta cũng không nên dây dưa quá nhiều với họ. Kasan, những người chặn tiểu yêu nữ là ai? Tôi không biết, đó là một nhóm đạo trưởng mặc đạo bào trắng, khoảng hơn 20 người. Trong đó có một lão đạo ôm một cây cổ tranh, tóc đã bạc trắng, trông có vẻ rất lợi hại. Nghe cậu nói vậy, hình như đó là người của phái Côn Lôn, đạo bào của phái Côn Lôn đều màu trắng. Hay là chúng ta qua xem thử đi, dù sao cũng đang rảnh mà. Nghe thấy vậy, tôi biết ngay Lạp Tháp chắc chắn đã bị tiểu yêu nữ mê hoặc. Sau đó, tôi gật đầu nói, dù sao tối nay cũng nhàn rỗi, chúng ta qua xem thử cũng được, nhưng trước khi đi, chúng ta cần cải trang. Nhưng Mã Tam Đao nhắc nhở chúng tôi nói các anh em này, phái Côn Lôn là tông môn số 1 ở Tây Bắc, thực lực tổng hợp không thua gì phái Miêu Sơn, chỉ là phái Côn Lôn rất kín tiếng, chúng ta tuyệt đối không được đắc tội với họ. Nếu không, nhà họ Mã ở Tây Bắc này sẽ không trụ nổi đâu. Mã lão ca, anh cứ yên tâm, chúng tôi chắc chắn sẽ không gây rắc rối, chúng tôi chỉ qua xem náo nhiệt thôi, dù có thật sự đánh nhau, anh cũng không cần tham gia đâu. Sau đó, chúng tôi hóa trang một chút, còn dùng vải đen che nửa khuôn mặt, nhưng ngay trước khi xuất phát, sát khí trên người Kasan bỗng trở nên rất nặng. Kasan, cậu sao vậy? Sư phụ tôi có chút ân oán với phái Côn Lôn, trước đây, trong Côn Lôn tự của họ, có mấy cao thủ cảnh giới địa tiên, sư phụ tôi đã giết một người, lúc nãy tôi không để ý kỹ bọn họ, nghe Kim Mã đại ca nhắc, tôi mới nhớ ra chuyện giữa sư phụ tôi và phái Côn Lôn. Kasan, ý cậu là gì? Chúng ta định đối đầu với phái Côn Lôn sao? Nếu Kasan thực sự muốn đánh, thì chúng tôi nhất định sẽ giúp cậu ấy. Tuy nhiên, Kasan lắc đầu và nói, sư phụ tôi chỉ có thù với người tên Mộc Cơ Tử, nhưng ông ta đã bị sư phụ tôi giết rồi. Ân oán của thế hệ trước không liên quan nhiều đến tôi, đây là địa bàn của phái Côn Lôn. Tốt nhất chúng ta nên hành động kín đáo. Sau khi bàn bạc xong, giống như trước đây, tôi, Kasan và đạo sĩ Lôi thôi cùng đi trước để thăm dò tình hình, còn Cốc đại ca và những người khác thì sẽ ở phía sau yểm trợ. Nếu có điều gì bất thường, họ sẽ lập tức đến hỗ trợ. Vài phút sau, chúng tôi đến một khu đất trống trên núi và nấp sau một tảng đá lớn. Lúc này, một cảnh tượng bất ngờ hiện ra trước mắt chúng tôi.